세상에 목소리 그 부정하게 커버린 거짓거리 outsider 걸음걸이 옷차림 이어폰 없는 플레이리스트 음악까지란 말는 Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼，热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。trèo lên quãng dốc lốc ca lốc cốc tìm gốc cây đa, dừng chân thêm 3 miếng trầu gối đầu tay không để ngắm sao trời. Nhà ai có con chim khách lách ca lách cách tìm đến chim kêu rằng có 3 cô nàng mà đỏ môi hồng chung chim đồng tiền. Thời cây đa sau